Hello anh em, ta để các anh em chờ lâu rồi. Hôm nay chúng ta hãy cùng quay lại với Coven nhé. Ở phần trước thì cuối cùng chúng ta cũng đã tìm được cho mình những đồng minh đầu tiên. Những Revenant với lý tưởng cao cả muốn chấm dứt cái thực tại đen tối ở cái thế giới này. Nhưng liệu Revenant tính có bằng trời tính? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Sorry for the rush, but we should head out as soon as you're ready. Thanks. Thank you. Sau khi làm quen với những người bạn mới tại căn cứ, cuộc hành trình giải mã bí ẩn về thân thế của chúng ta lại tiếp tục. Giờ ta sẽ trở về Rune City, một thành phố này đã hoang tàn sau cuộc chiến với Queen. Và đồng hành cùng ta là Louis và Yakumo, cũng là lực lượng chiến đấu chính của Homebase. Nhưng đến giữa cuộc hành trình, cả nhóm phát hiện có những vết máu tươi của con người vương vãi dưới đất. Phát hiện này khiến cả nhóm phải cận lại. Điều này cũng dễ hiểu thôi, bởi dù sao, những Revenant còn được gọi là những ma cà rồng. Đối với họ, không có gì ngọt ngào và cám dỗ hơn những giọt máu tươi từ một con người còn sống. Cũng như không có gì thỏa mãn bằng việc tận hưởng từng giọt máu nóng chảy vào cổ họng, rồi lan tỏa đi khắp cơ thể mình. Nếu so máu người với sơn hào hải vị, thì những quả Blood Beat chỉ như mấy bịch cháo dinh dưỡng vậy. Và dĩ nhiên, các anh em hẳn sẽ đoán ra được số phận của những con người còn sót lại nơi vùng đất Revenant này sẽ bi kịch như thế nào. Việc Silva cấm các Revenant sử dụng máu con người để tồn tại, vô tình đã khiến máu người trở thành một thứ hàng cấm. Mà thứ gì càng cấm đoán, thì người ta sẽ càng thèm khát nó. Những nhân loại được tìm thấy sẽ được đưa về trại tập trung của Silva để được bảo vệ. Thế nhưng, không phải tất cả đều may mắn như vậy. Có rất nhiều trường hợp con người bị những nhóm Revenant tự phát bắt giữ và bị ép trở thành nguồn cung cấp máu cho chúng. Thêm nữa thì máu người vốn là rất quý giá, nên thường thì chúng sẽ không hút cạn ngay, mà sẽ giữ cho nạn nhân xấu số của mình sống. Rồi thì chúng đối xử với họ như những con gia súc, chích máu và hành hạ họ mỗi ngày. Chúng coi đó là nguồn cung cấp máu quý giá của mình thay vì phải liều mạng đi tìm Blood Beat. Ngoài ra, có thể có tồn tại có một số nhóm săn được nhiều con người tới nỗi tự tạo lập nên những trang trại. Khi nhìn thấy những vệt máu vương vãi dưới đất, Yakumo nhanh chóng nhận ra đây chính là máu của một nhân loại vừa trốn thoát khỏi một nhóm Revenant nào đó. Và không cần phải đợi lâu, ta cũng nhanh chóng đụng độ với một tên Revenant đang đi tìm cô gia súc bị lạc. Thằng trẻ trâu này cũng không quên hăm dọa rằng nếu ta cũng đi trên con người đó thì hắn sẽ không ngần ngại mà giết sạch cả nhóm của ta. Nghe hù mạnh miệng vậy thôi, chứ hắn làm được hay không thì chưa biết. Rồi hắn rời đi tiếp tục cuộc săn của mình. The girl belongs to us. Put your paws on our property and your ash. That clear? Lúc này, Yakumo hỏi Louis rằng chúng ta nên làm gì tiếp theo. Mặc dù có vẻ anh cũng đã biết ông bản thân sẽ nói gì. Và rồi Louis trả lời một cách hiển nhiên rằng tiếp tục cuộc hành trình, ta sẽ nhanh chóng gặp lại tên Revenant vừa nãy. Nhưng lúc này đã có thêm một cô gái trẻ, hay nói đúng hơn là một con người, con gia súc của hắn. Có vẻ như cả nhóm chúng ta đã chậm chân hơn trong cuộc đua này. Nhưng có vẻ như Yakumo không quan tâm đến chuyện đó lắm. Cậu ta nói rằng sức mạnh sẽ bù đắp khi mà tốc độ thất bại. Đâu ai nói rằng người tìm thấy trước sẽ là người sở hữu đâu nhỉ. Đã tới lúc để đập chậu cướp hoa. Anh cũng đang ngứa ngáy tay chân lắm rồi đây. Thế nhưng Louis đã cãi anh lại. Không phải vì Louis không đồng tình với việc đấy, mà vì anh nhận ra rằng đây có lẽ không phải là lúc thích hợp để họ chiến đấu với một Revenant khác. Thân thể cô gái kia đầy những vết thương, và mùi máu bốc lên từ người cô để đánh thức một thứ. Một Lost mạnh mẽ mà lẽ ra đã phải ngủ say. Nó lập tức tấn công lên Revenant xấu số kia khi hắn văng ra một góc. Ngay khi nó định tung ra đòn kết liễu thì Louis kịp thời ngăn lại và nhờ Yakumo bảo vệ cho tên trẻ trâu kia. Dù rằng không thoải mái lắm với việc này, nhưng anh vẫn nhận lời và đứng chắn cho hắn. Cuộc chiến kết thúc, dĩ nhiên với chiến thắng của chúng ta.
Nhưng cũng như bao kẻ phản diện đê tiện khác, tên Revenant kia vừa tỉnh dậy đã cố đoạt lại cô gái, You? chỉ để nhận ra rằng Where's the hắn ta hoàn toàn vô năng. Answer me! Where did you take her? We're Chờ đã taking nào, custody of vì mọi chuyện chỉ đơn giản như vậy. Thật ra, những gì hắn nói có khiến mình băn khoăn một chút. Take her back. Trước khi đánh boss, hắn đã mắng cô ấy rằng không có mày, tất cả bọn ta sẽ phải chịu khổ. They have the same Và rồi khi hắn cảm thấy vô vọng vì biết rằng mình không thể làm gì để cướp lại cô gái từ chúng ta nữa, Noble act. hắn lại tuyệt vọng nói rằng No rights. tại sao bọn ta không được uống máu nó? Feed on 'em. Chính chúng ta mới là những người để giữ chúng an toàn. After all, Vì ai mà chúng ta phải chết dưới tay Queen vô số lần để rồi đào mộ sống dậy? again and again at the Queen's hand. Vì ai mà chúng ta phải chịu đựng cơn khát này? Thirst. Phải sống trong nỗi sợ hãi vì việc một ngày nào đó sẽ trở thành Lost. And for whose sake? Tất cả là vì bọn chúng, It's all vì nhân loại. because of humans. Vì nên chỉ đòi hỏi máu của chúng thôi. Đây là cái giá quá rẻ rồi. Price they have to pay, then they Nhưng have điều a này good deal. có lẽ là suy nghĩ của đa số những Revenant đang tồn tại, chứ không phải của riêng hắn. Want with them. Đương nhiên, dù rằng không thể đồng tình với hắn, Have the rights. nhưng Louis vẫn có thể cảm thấy sự cảm thông trong mình. It's not like we're Có lẽ vì bản thân anh cũng là một Revenant, such a barrel hoặc of laughs. có lẽ vì một lý do nào đó khác. Một câu chuyện đặc biệt mà sẽ sớm được tiết lộ. Louis quăng cho tên Revenant kia kha khá Blood Pit, đủ để giúp nhóm của hắn tồn tại một thời gian và bảo hắn đừng bao giờ xuất hiện trước mặt anh nữa. It's your one and only Lúc này, warning. hắn nhận ra và gọi anh bằng một cái tên: Xích Kiếm, The Crimson một người hùng bí ẩn, một Robin Hood trong cộng đồng Revenant, người thường xuyên cung cấp Blood Pit cho những Revenant yếu đuối mà không đòi hỏi lại bất kỳ điều gì. Và đó cũng chính là thân phận thực sự của Louis. Guess we'll be rationing for... Và Kumo không hẳn đồng ý với điều Louis vừa làm. Oh well. Thế nhưng có lẽ chính anh đã quá quen với hành động này của bản thân, nên cũng không can thiệp. Bởi I swear thứ gì mất đi thì cũng có thể tìm lại được. the Revenants suck. Tuy bị phân tâm với việc truy tìm cô gái là người cũng khá lâu, nhưng cả nhóm vẫn nhớ nhiệm vụ chính của mình. Khi tìm thấy một cái cây máu đang bị khô héo như những cái cây trước kia, ta một lần nữa sử dụng máu voi của mình để hồi sinh nó dậy. Okay, we can trace the flow of the blood beads Sau from đó, here. Louis rưới vào nó một loại dung dịch đặc chế mà anh tạo ra Yes, then we để can... có thể truy tìm ngược lại nguồn gốc của lớp pit thông qua lớp ven. Our destination is this way. This should get us there. We set? All right then. Trước khi tiếp tục lên đường, You're there. Yakumo phát hiện ra cô gái đáng thương bỏ trốn khi nãy đang ẩn mình trong một góc lân cận. Cô ta bước ra với cái dao chỉ vào cổ mình và mở lời đe dọa yếu ớt. Chỉ có ta mới có thể quyết định ta sống chết ra sao. I won't listen to you anymore. Louis trấn an cô và nói cho cô thông tin về căn cứ của họ. We can help you. Nếu cô chấp nhận sống ở đấy thì cô sẽ phải hiến máu định kỳ. Government shelter. Nhưng ít ra cô sẽ không bị đe dọa, If you ask, không bị đối xử tệ bạc, you in and you'll cũng như không phải sống trong nỗi sợ hãi đối với Revenant nữa. What? Sống trong địa ngục quá lâu, have to cô gái đầy đá nghĩ rằng fear of một nơi an toàn như mơ thế này liệu có tồn tại thật không? asked to donate Hay chỉ là một trò biếm? Nhưng Louis khéo léo sử dụng chính lời nói của cô để khuyên cô lần cuối. It's a trick. Chỉ có cô mới có thể quyết định cô sống chết ra sao. For that. Nghe có vẻ thuyết phục. Everything you need to know is on that paper. Cô gái hỏi Louis tại sao anh lại đối xử tốt với cô như vậy? You live. Vì bản thân cô cũng hiểu được giá trị của mình trong mắt các Revenant là như thế nào. Có thể nói là chỉ bằng loài gia súc không hơn không kém. This is over. Louis trả lời nhẹ nhàng. Đơn giản là tôi nghĩ cái thời đại phải hy sinh này đã đến lúc phải kết thúc. Đến đây, liệu có anh em nào tự hỏi tại sao Louis lại có thể làm như vậy? Anh đã xử tốt với tất cả mọi người. Anh mang cho mình một mục đích và nhân cách cao đẹp. Anh cũng sống trong cái thế giới tuyệt vọng này. Vậy mà vẫn có thể nuôi hy vọng về một nơi mà con người và Revenant có thể sống chung. This place is Nơi mà không một Revenant nào phải chịu đựng cơn khát của mình nữa. Yeah. Có lẽ đơn giản anh chỉ là một người tốt, Changed since the great hay vì một lý do nào khác. The only thing that stayed the Thật ra same thì cho dù ở thế giới nào đi nữa, ngoại trừ cha mẹ ruột thì không ai cho không ai một thứ gì cả. Nên chắc chắn là có một lý do nào đó là khiến anh phải hối hận cả cuộc đời, find the source by khiến anh cảm thấy bản thân mình có trách nhiệm với mọi Revenant đã và đang tồn tại. It's my fault. You say something? Quá khứ của Louis được tiết lộ qua một mảnh vỡ ký ức ngay khi nhóm chúng ta tiến đến khu vực tiếp theo. Is this really my...
Hey there, Louie. Are your classes done for the day? Is Cruz awake? Ở đoạn ký ức đầu tiên, chúng ta thấy Louis đang đến bệnh viện và thăm một người bạn, một người đặc biệt với anh, Cruz Silva, Queen, hay chính xác hơn là trước khi cô trở thành Queen. So, how are you feeling? I'm fine. Cả hai tâm sự và cười đùa với nhau vô cùng vui vẻ. Rồi Cruz kể với Louis về Karen, chị gái của anh, cũng chính là người đã chăm sóc khi cô tham gia thí nghiệm. Và Louis mong rằng cuộc thí nghiệm này hãy nhanh chóng kết thúc, để Cruz không phải chịu đựng những cơn đau hành hạ nữa. Sau bao nhiêu thí nghiệm, bao nhiêu đau đớn đã trải qua, Cruz vẫn luôn lạc quan. Cô hiểu sứ mệnh của mình cũng như mục đích của những cuộc thí nghiệm này. Và cô tin rằng chỉ cần có Louis cùng những người luôn quan tâm cô còn ở bên cô thì chắc chắn cô sẽ vượt qua được. Nhưng ở phân cảnh tiếp theo, mọi thứ có vẻ không khả quan lắm. Want a break right now? Louis như được tin rằng tình hình của Cruz đang dần trở nên tệ hơn. Time to reset. Có thể cô đã dần không thể chịu được mức độ tăng tiến của những thí nghiệm. Nếu là bình thường thì sẽ không ai được thăm cô trong tình trạng này. Pressing what's caused Thế nhưng Louis vẫn được đặt cách. Có lẽ bởi vì anh là một người vô cùng đặc biệt với cô. Và có lẽ chính là liều thuốc tinh thần tốt nhất mà những nhà nghiên cứu đã cho cô vào lúc này. Dù vậy, thế giới này vốn không phải là một câu chuyện cổ tích, nơi mà niềm tin, hy vọng và tình thân có thể tạo ra kỳ tích hay đánh bại mọi đau đớn. Cruz nằm đấy, bên cạnh Louis, và cô dần mất đi lý trí của mình. Cô tự hỏi, tại sao cô phải chịu đựng những việc này? Tại sao chỉ có một mình cô là phải gánh chịu cơ chứ? Để rồi sau khi lấy lại chút ý thức, cô van xin Louis hãy ở cạnh mình, bởi vì cô tin rằng chỉ cần có anh, có người cô quan tâm nhất ở bên, thì cô sẽ vượt qua được mọi thứ. Nhưng càng nuôi niềm tin và hy vọng bao nhiêu, cũng chỉ để nhận lại nỗi thất vọng và đau đớn bấy nhiêu. Vì cuộc sống không bao giờ là màu hồng cả. Ở phân cảnh kế tiếp, mọi thứ ở bệnh viện đều vỡ nát. Còn hành lang xuất hiện vô số vết nứt vỡ. Và người gây ra chuyện này không ai khác ngoài Cruz. Cô xin lỗi chính bản thân mình, và xin lỗi người cô quan tâm nhất, Louis, vì đã không thể giữ được lời hứa. Cô đã không thể vượt qua được những thí nghiệm và những cơn đau đớn đó. Cô biết rằng mình sẽ không còn giữ được lý trí lâu hơn nữa. Nhưng một lời chăn chối sau cùng, cô cầu xin Louis hãy ngăn cô lại. Cô muốn Louis hãy kết thúc mạng sống của mình. Bởi lẽ, chết dưới tay người mình yêu nhất vẫn tốt hơn trở thành một con quái vật. Nhưng liệu Louis có làm được điều đó? Liệu anh có đủ can đảm để kết thúc sinh mạng của một con gái mà anh yêu? Có lẽ là anh đã xuống tay, hoặc cũng có thể là không. Nhưng có một sự thật chắc chắn là Louis đã thất bại. Anh không thể giết được Cruz. Anh đã không thể ngăn cản việc cô biến thành Queen. Và cái giá anh phải trả cho việc đó là tất cả. Louis phải chứng kiến người anh quan tâm nhất giết chị gái mình. Anh phải nhìn thấy cả thế giới biến thành tro tàn. Và cuối cùng, anh phải mất đi người anh yêu quý nhất. Mảnh vỡ ký ức đầu tiên của Louis khép lại. Đây là một ký ức mà anh đã quên, hay có lẽ là ký ức mà anh muốn quên đi. Anh chưa bao giờ là một anh hùng. Anh không phải là một người hào hiệp tự nguyện giúp đỡ người khác. Với Louis, tất cả những gì đã xảy ra, tất cả những đau khổ mà những Revenant đang phải gánh chịu, đều là vì anh đã không đủ can đảm, không đủ năng lực để kết thúc Cruz như lời chăn chối cuối cùng của cô. Tất cả là vì anh mà mọi thứ mới trở nên như thế này. Including my sister. Đương nhiên, không phải ai cũng nghĩ và trách anh như vậy. Get my frail. Nhưng với Louis, đó là sự thật. Đó là tội lỗi mà anh phải gánh lấy. If we can Và trách nhiệm mà anh tự đặt ra cho mình là phải cứu lấy tất cả Revenant để chuộc lại lỗi lầm của chính anh. from their thirst. Once that Trước khi quay trở lại mặt chuyện chính, will no longer be mình sẽ phép tiếp tục câu chuyện riêng của Louis và cái ký ức của anh revenants và một người anh đã từng cứu giúp. live together in peace. Where am I? Sau sự kiện Queen phát điên, Am I? Louis tỉnh dậy trên một giường bệnh tại một đống đổ nát và nhận ra bản thân mình đã trở thành một Revenant. Anh nhớ lại tất cả mọi thứ đã diễn ra, I've come back. nhớ khoảng thời gian bên những người thân thương của anh, bên Cruz và những gì đã diễn ra sau đó. Để rồi, Back there. anh bước từng bước chập chững vào thế giới mới, Everyone. cái thế giới sau cuộc đại chiến với Queen, thế giới của những Revenant tối khác. Revenants fighting each other for Nhìn thấy những gì đang diễn ra với những Revenant và dẫm đạp lên nhau để tồn tại. Nhìn thấy những người đã hy sinh vô số lần vì đại nghĩa, nay đã phải trở thành những con quái vật điên loạn. Lost. Louis không cảm thấy bất kỳ điều gì ngoài tội lỗi. Anh luôn cho rằng
Những việc này đều do chính anh gây ra. Nhưng giờ đây chính anh cũng là một phần của nó. Cũng phải tham gia vào cuộc chiến vì sinh tồn. Cũng phải trải qua những cân đối khác. Cố gắng làm mọi thứ chỉ để tồn tại qua ngày, thì anh có thể làm gì khác đây? Giờ đây với anh, chỉ khi lao vào chiến đấu mới là lúc anh cảm thấy yên bình nhất. Khi đó anh mới quên đi và không bị tội lỗi của bản thân dày vò. Thích nghi dần với thế giới này, những cảm giác tội lỗi đã dẫn anh đến quyết định sẽ cứu giúp những Revenant khác. Và một trong những đứa trẻ đặc biệt mà anh đã cứu là Kevin, một cậu nhóc bị một nhóm Revenant vô danh bắt phải đi tìm Lapis cho chúng nếu cậu muốn tồn tại. Nhưng hành động cao thượng này có lẽ sẽ khiến Louis phải hối hận suốt quãng đời còn lại. Bởi lẽ lòng tốt mà anh đã trao cho Kevin lại vô tình dẫn đến cái chết của chàng trai trẻ. Louis đã cung cấp cho Kevin một lượng lớn Lapis theo định kỳ. Việc này dần dần gần như trở thành thói quen của anh. Và rồi đến một ngày, anh không còn có thể tìm thấy Kevin ở đâu nữa. Sau khi dò hỏi khắp nơi, anh mới biết được rằng Kevin đã bị giết chết bởi những Revenant khác nhắm vào Lapis mà cậu trai trẻ đang giữ. Và kể cả kẻ đã giết Kevin cũng gặp cái kết tương tự ngay sau đó, bởi chính một kẻ khác đã tấn công để chiếm lấy số Lapis đó. Louis đáng thương nói cho rằng anh đã có thể cứu Kevin và nhiều người khác bằng cách đơn thuần là cho họ Lapis. Nhưng thực tại lại tàn khốc hơn anh tưởng tượng. Anh đã quá ngây thơ khi tin vào điều đó. Anh đã tin rằng chỉ một hành động nhỏ nhoi như vậy sẽ có thể cải thiện được cuộc sống và lòng tin giữa các Revenant với nhau. Có lẽ đây là một trong những lý do khiến Louis quyết tâm phải làm một cái gì đó to lớn hơn để có thể cứu tất cả Revenant, và đặc biệt là những con nhóc như Kevin. Tuy nhiên, hành động nghi hiệp của Louis đối với Kevin không hoàn toàn là vô dụng như anh đã nghĩ. Chúng ta sẽ hiểu sâu hơn thông qua câu chuyện dưới góc nhìn của Kevin. Không như Louis là một Revenant may mắn thức tỉnh sau khi cuộc chiến với Queen kết thúc, Kevin là một trong những người đã tham gia cuộc chiến đó và sống sót. Cậu chỉ là một đứa bé bị biến thành Revenant và lôi ra chiến trường để bổ sung nguồn nhân lực chống lại Queen, mãi cho đến cái ngày bị lôi ra chiến đấu. Thậm chí Kevin và những đứa trẻ khác còn chưa biết mình phải làm gì, mình phải chiến đấu ra sao. Bọn trẻ chỉ là những tờ giấy trắng. Chúng chỉ biết rằng chỉ cần bảo vệ trái tim mình còn nguyên vẹn thì chúng sẽ không chết. Và tất cả những mất mát mà những đứa trẻ phải gánh chịu sẽ mở ra một cánh cổng mới, một tương lai tươi sáng hơn. Đó là những lời mà gã chỉ huy của cậu và các đứa bé khác đã nói. Nhưng thực chất, những đứa bé xấu số này đã bị đem ra làm mồi nhử, làm những con tốt thí mạng cho một cuộc chiến to lớn hơn cái độ tuổi và khả năng của chúng. Sau khi cậu và một số người bạn của mình sống sót qua cuộc chiến, tưởng như mọi thứ đã kết thúc, thì những đứa bé kia lại tiếp tục bị sát hại, đơn thuần chỉ vì chúng đang mang bên người những quả Lapis. Những tên cướp cạn đó đã để Kevin lại làm kẻ sống sót duy nhất. Nhưng điều kiện của bọn ác tặc này là cậu phải trở thành nô lệ cho chúng. Thay chúng đi tìm Lapis, hay nó rõ ý hơn là đem cướp về cho chúng. Kevin đã phải chiến đấu. Ta phải cướp lấy những quả Lapis từ những đứa trẻ khác cũng như cậu, cũng như Oliver trước kia. Kevin làm mọi thứ chỉ để tồn tại qua ngày, cho đến khi cậu gặp được Louis. Anh đã cho cậu thấy được lòng tốt, thứ mà có lẽ thế giới Revenant này đã lãng quên từ lâu. Louis cũng không phải dư dả gì. Anh đã phải liều mạng tìm Lapis để tặng cho Kevin, để giữ cậu sống sót. Kể cả khi Kevin hỏi vì sao Louis lại làm thế, thì câu trả lời cậu nhận được là rất đơn giản. Đó là vì cậu vẫn còn sống, và cậu phải cố gắng tiếp tục sống. Một câu trả lời mà Kevin hay không đứa trẻ nào khác có thể hiểu được. Một câu trả lời mà chỉ những người từng trải vào chủ nhân của nó mới thật sự hiểu. Thế nhưng lòng tốt đôi khi có thể mang lại tai họa. Kevin bắt đầu nghĩ việc giữ những quả Lapis này làm của riêng cho mình liệu có đúng đắn. Liệu cậu có thể cứu giúp những Revenant khác như người mà cậu ngưỡng mộ đã làm đối với cậu? Và rồi cậu đã làm như thế. Cậu đã phân phát số Lapis mình có cho những đứa trẻ khác. Cũng chính hành động này đã khiến cậu lọt vào tầm ngắm của những nhóm Revenant đang săn tìm Lapis. Điều gì đến rồi cũng sẽ đến. Kevin bị một nhóm Revenant tấn công và cướp đi toàn bộ Lapis mà cậu có. Lại một lần nữa, cậu bị ép trở thành nô lệ. Và lần này, Louis đã không xuất hiện. Hay chính xác hơn, anh đã không thể tìm thấy cậu. Cuộc sống của Kevin một lần nữa rơi xuống đáy thấp nhất của xã hội, nơi mà cậu mất đi toàn bộ niềm tin của mình vào một thứ gì đó tốt đẹp hơn. Và trong một lần cướp Lapis, cậu đã đụng độ một cô gái. Đó là Coco, một Revenant giàu kinh nghiệm và chắc chắn không phải là thứ mà một tay mơ như Kevin có thể đối đầu. Sau khi bị Coco đánh bại,
cô đã không tặng cậu lớp biết miễn phí như Louis, mà thay vào đó, cô trao cho cậu một cơ hội khác, một công việc. Cậu sẽ phải đi kiểm tra một số vị trí mà cô đánh dấu trên bản đồ để xem liệu nơi đó có tồn tại cây lớp biết hay không. Đổi lại, cậu sẽ được trả công bằng một lượng lớp biết dồi dào. Và cũng chính cơ hội đấy đã dẫn cậu đến một nơi tràn đầy lớp biết. Thế nhưng, niềm tin vào những điều tốt đẹp của cậu bé vốn đã tan vỡ. Thay vì trở về với cô, cậu đã có ý định sẽ chiếm tất cả những gì tìm được cho bản thân mình. Cần gì phải sẻ chia trong cái thế giới thối nát này nữa chứ? Thế nhưng, cậu đã không làm vậy. Lại một lần nữa, cậu đã cho đi tất cả lớp biết mà mình có. Và chính điều này đã dẫn đến cái kết của cậu. Kevin đã bị một Revenant vô danh tấn công. Và lần này, sẽ không còn điều kỳ diệu nào nữa. Cậu sẽ chết trong cô độc mà không một ai nhớ đến. Thế nhưng, tại sao Kevin lại làm vậy? Câu trả lời nằm ngay trong lời chăn chối cuối cùng của cậu ở mảnh vỡ ký ức. Cậu làm như vậy chỉ bởi vì khi cậu trao đi những gì mình có, nó giống như cậu lại trở thành một con người. Cậu lại cảm nhận được cái gọi là nhân tính, một cảm giác xa xỉ đã biến mất từ lâu. Và rồi lời cuối cùng mà Kevin thốt ra không phải là một lời nguyền rủa, cũng không phải là sự hối hận, mà là một lời cảm ơn. Cậu đã cảm ơn Louis vì đã cho cậu thấy ý nghĩa của việc giúp đỡ người khác, ý nghĩa của việc trở thành một con người, và có lẽ cho cậu một người anh trai để cậu có thể noi theo. Sau cùng, những gì Louis làm đúng thật đã vô tình dẫn đến cái chết của Kevin. Louis đã không thể cứu được mạng sống của cậu bé. Thế nhưng, có lẽ Louis không biết rằng cậu thật sự cứu được chàng trai trẻ đó không phải là cứu lấy sinh mạng nhỏ nhoi sẽ bị dập tắt bất cứ lúc nào đó, mà là cứu lấy linh hồn non nớt của nó, thứ mà có lẽ đa số những Revenant đã mất từ lâu. Với giá là mà chuyện chính, Louis chìm trong suy tư về nghĩa vụ của mình trong công cuộc chấm dứt sự đau khổ của Revenant. Có vẻ như anh đã trở nên trầm tư hơn sau khi nhớ lại cái ký ức đau thương mà anh đã cố tình quên đi. Tuy nhiên, ông bạn thân Yakumo lại vỗ vào vai anh một phát, chán ngấy việc cứ phải nghe những lời than vãn. Yakumo động viên rằng cậu không thể tiến lên phía trước nếu như cứ tiếp tục ngoảnh lại nhìn phía sau. Và như vậy, cuộc hành trình của chúng ta là tiếp tục. Cuộc hành trình đi tìm con đường cứu rỗi tất cả Revenant, con đường chuộc lại tội lỗi của Xích Kiếm. Trong khi chờ phần tiếp theo, các anh em có thể vào group của Maximon để cùng tranh luận nhé. Đừng quên like và subscribe để thấy video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.